Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 25 tháng 11 của FPNC với những tin tức nổi bật sau. Tổng thống Biden tăng gấp đôi số lính Mỹ đến huấn luyện và bảo vệ Đài Loan. Trong khi đó, tàu đổ bộ Trung Quốc diễn tập phục kích cả hai bờ đông Tây của hòn đảo Tự Trị. Sức mạnh của chiến hạm Trung Quốc như thế nào? Ở một diễn biến căng thẳng khác, Bắc Kinh bất ngờ cáo buộc Ấn Độ tấn công mạng vào cơ quan chính phủ do đáp trả tàn khốc. Trung Quốc gây sửng sốt với tên lửa siêu thanh, nhưng liệu đã đủ sức vượt Mỹ về công nghệ quốc phòng? Cuộc chiến giữa ba siêu cường đến hồi gây cấn, nhiều tín hiệu cho thấy Nga và Trung Quốc đang tiến gần tới một liên minh quân sự. Giữa lúc phương Tây siết chặt vòng kiềm tỏa. Một số tin tức đáng chú ý khác, Nhật Bản Việt Nam tăng cường hợp tác an ninh quốc phòng và phục hồi kinh tế. Tổng thống Putin cho biết cảm giác khi thử vaccine COVID-19 dạng xịt. Số người Mỹ xin trợ cấp thất nghiệp thấp nhất 52 năm. Thủ tướng Đức nhận cây thông Noel cuối cùng trước khi rời nhiệm sở. Tất cả sẽ được cập nhật ngay trong bản tin sau đây. Lầu Năm Góc đã tăng dần đều các binh sĩ hiện diện ở Đài Loan, với con số tăng gần gấp đôi trong năm đầu tiên nhiệm kỳ Tổng thống Joe Biden so với năm cuối thời ông Donald Trump. Cụ thể, theo Trung tâm Dữ liệu Nhân lực Quốc phòng Mỹ DMDC báo cáo mới nhất vào ngày 30 tháng 9 năm 2021, số quân Mỹ đang hiện diện ở Đài Loan bao gồm 2 lính lục quân, 3 lính hải quân, 29 lính thủy đánh bộ và 5 phi công. Theo báo cáo trước đó vào ngày 31 tháng 12 năm 2020, Mỹ chỉ có 12 lính thủy quân lục chiến đồn trú tại hòn đảo Tự Trị. Tổng cộng là 20 người dưới thời ông Trump, trong khi đó số binh sĩ đã tăng gần gấp đôi lên 39 người dưới thời ông Biden. Còn trong nhiệm kỳ của ông Barack Obama chỉ duy trì ít ỏi 10 binh sĩ. Tờ Wall Street Journal dẫn lời quan chức chính phủ Mỹ cho biết quân nhân nước này có mặt ở Đài Loan để hỗ trợ huấn luyện các lực lượng trên bộ. Đồng thời, lính thủy đánh bộ Mỹ làm việc với lực lượng hải quân Đài Loan về diễn tập tác chiến trên các tàu nhỏ. Mỹ vào năm 2019 xác nhận một đội thủy quân lục chiến không bảo vệ viện Mỹ ở Đài Loan, trên thực tế có vai trò như đại sứ quán. Hôm 28 tháng 10, bà Thái Anh Văn trở thành lãnh đạo Đài Loan đầu tiên trong vòng 40 năm công khai xác nhận sự hiện diện của Mỹ ở hòn đảo Tự Trị. Động thái không nể mặt của bà Thái đã khiến Trung Quốc lập tức thể hiện sự tức giận và phản đối gay gắt. Hai tàu chiến hải quân Trung Quốc vào giữa tháng 11 này đã diễn tập tấn công đổ bộ nhắm vào Đài Loan, ở nơi chỉ cách hòn đảo 111 km về hướng đông, theo báo Nhật Sankei Shimbun đưa tin hôm thứ Tư ngày 24 tháng 11. Các tàu chiến được nhìn thấy lờn vờn xung quanh vùng nước gần đảo Okinawa, Shonaguni của Nhật Bản và gần Đài Loan. Cả hai đều là tàu vận tải đổ bộ lớp Zushao, tức Thai 071. Sau khi di chuyển về hướng Nam ở vùng nước giữa Đài Loan và Shonaguni hôm 14 tháng 11, các tàu Trung Quốc nán lại ở khu vực phía đông huyện Hoa Liên, nhưng không rõ có hành động gì tại đây. Theo báo Nhật, Trung Quốc có lẽ nuôi ý định tấn công bờ phía Tây Đài Loan, vì bờ phía đông có nhiều vách đá dựng đứng và ít vị trí đổ bộ hơn. Tuy nhiên, Đài Loan lại có một sân bay quân sự gần Hoa Liên, có thể làm nơi trú ẩn cho không quân của hòn đảo nếu như Trung Quốc tấn công tên lửa vào bờ Tây. Vì vậy, không loại trừ khả năng Trung Quốc sẽ phục kích cả hai bên Đông Tây. Ngoài ra, theo báo Sankei dẫn lời một quan chức Đài Loan nói rằng Trung Quốc có thể sẽ bổ sung các đảo phía Tây Nam Nhật Bản vào danh sách mục tiêu tấn công. Được biết, tàu Thai 071 của Hải quân Trung Quốc có thể chở 4 trực thăng và 900 binh sĩ, cũng như mang được tàu đổ bộ nhỏ hơn và xe lội nước. Hiện Trung Quốc có 9 tàu Thai 071, trong khi phiên bản mới hơn Thai 075 cũng được triển khai hồi tháng 4. Mới đây, trang web của Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc BOA đã cáo buộc Ấn Độ tấn công mạng vào nhiều cơ quan chính phủ và Bộ Quốc phòng của Trung Quốc và Pakistan. BOA mô tả Ấn Độ là kẻ phá hoại mới đối với sự ổn định an ninh ở khu vực, và cộng đồng quốc tế cần phải ngăn cản New Delhi thực hiện các đòn tấn công mạng hung hăng nhằm vào các nước láng giềng. BOA cho rằng hành động vô đạo đức của Ấn Độ sẽ cản trở những nỗ lực hợp tác an ninh mạng ở các tổ chức quốc tế như BRICS, khối các nền kinh tế lớn mới nổi gồm Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc và Nam Phi. Lu Chenxing, chuyên gia cấp cao từ Viện Nghiên cứu Thượng Hải bày tỏ, Ấn Độ luôn khẳng định là nước có nền dân chủ trên mạng, nhưng giờ đây đang hòa cùng Mỹ để tấn công mạng. Những hành động của Ấn Độ với hàng xóm sẽ nhận về sự trừng trị thích đáng mà chắc chắn New Delhi không đủ sức chống đỡ.
Ông Lu còn cho rằng bộ tứ kim cương gồm Mỹ, Nhật, Ấn và Úc đang ra sức xiết vòng kim cô vây quanh Trung Quốc trên không gian mạng. Ông Lu cáo buộc Mỹ đã quân sự hóa không gian mạng một cách bừa bãi, đe dọa an ninh mạng của thế giới. Sau Ấn Độ, có thể nhiều đồng minh khác sẽ đi theo con đường của Mỹ, theo chuyên gia Trung Quốc nhận định. Hôm 20 tháng 11, Thời báo Hoàn Cầu, ấn phẩm của chính phủ Trung Quốc đã trích dẫn công ty an ninh mạng nổi tiếng hàng đầu của đất nước tỷ dân Antilat khẳng định Ấn Độ đã tấn công mạng các đơn vị chính phủ, quân đội, quốc phòng và doanh nghiệp nhà nước ở Trung Quốc, Pakistan, Nepal. Nhóm hacker Ấn Độ được gọi là đóa hoa tà ác. Ấn Độ vẫn chưa lên tiếng phản hồi về những cáo buộc của Trung Quốc. Dù vậy, New Delhi cũng từng tố cáo Bắc Kinh tấn công mạng một số cơ sở quân sự. AFP dẫn lời các chuyên gia cho rằng Trung Quốc thử nghiệm vũ khí siêu vượt âm là một bước đột phá về quân sự, nhưng khả năng Bắc Kinh triển khai loại công nghệ này trong tác chiến thực tế vẫn là một dấu chấm hỏi. Ngành quốc phòng Mỹ đã choáng váng khi phát hiện Trung Quốc vừa phóng thành công phương tiện lướt siêu vượt âm bay vòng quanh trái đất vào tháng 7, với đỉnh điểm là nó có thể bắn tên lửa giữa quãng đường với tốc độ gấp hơn 5 lần âm thanh rơi xuống Biển Đông. Các cường quốc quân sự Mỹ, Nga và Trung Quốc đều đã thử nghiệm phương tiện lướt siêu vượt âm, tức là có tốc độ ít nhất là Mach 5. Tuy nhiên, chưa bên nào làm chủ được công nghệ phóng tên lửa giữa quãng đường. Vũ khí di chuyển với tốc độ siêu vượt âm sẽ giúp quốc gia tấn công chọc thủng lưới phòng thủ của đối phương với tốc độ và khả năng cơ động vô song. Nhà nghiên cứu chiến lược quốc phòng Joseph Henritin ở Paris cho biết, người Trung Quốc dường như đã làm chủ được hiệu ứng nhiệt và khí động học liên quan đến tốc độ siêu thanh. Chuyên gia nói, điều Trung Quốc đã làm đòi hỏi khả năng tính toán siêu việt. Chi tiết về vụ thử của Bắc Kinh rất nhỏ giọt, không rõ tên lửa đã đánh trúng hay chệch khỏi mục tiêu. Thậm chí có thể Trung Quốc chỉ cho tên lửa rơi xuống Biển Đông mà không nhắm mục tiêu cụ thể. Dù sao, Trung Quốc đã khiến toàn thế giới sửng sốt khi nắm được loại công nghệ của tương lai. Theo nhận định của ông Nilat Qualcomm, Giám đốc Viện An ninh và Phát triển ở Stockholm. Tuy nhiên, ông còn nói với AFP, ngay cả khi Trung Quốc đã sở hữu công nghệ vũ khí siêu thanh, khả năng triển khai và vận dụng nó hiệu quả trong chiến đấu vẫn còn chưa rõ ràng. Theo chuyên gia, vũ khí siêu thanh có thể cực kỳ quan trọng trong tương lai, nhưng việc Bắc Kinh tạm dẫn trước Washington không làm thay đổi cán cân quân sự tổng thể. Theo đó, Mỹ vẫn bỏ xa Trung Quốc về công nghệ quân sự nói chung, trích lời chuyên gia ở Stockholm. Trung Quốc và Nga đang dọn đường để thiết lập một liên minh quân sự không chính thức nhằm chống lại áp lực gia tăng của Mỹ và phương Tây. Trong cuộc gọi video vào hôm thứ Ba, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu và người đồng cấp Trung Quốc Ngụy Phương Hòa đã đồng ý mở rộng hợp tác thông qua tập trận chiến lược và tuần tra chung ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương, đặc biệt lưu ý đến biển Nhật Bản và biển Hoa Đông. Ông Shoigu khẳng định Mỹ đang gia tăng hành động gây hấn gần biên giới Nga. Trong một tháng qua, máy bay ném bom chiến lược của Mỹ đã 30 lần áp sát Nga, cao gấp 2,5 lần so với cùng kỳ năm ngoái. Đáng chú ý, trong cuộc tập trận Global Thunder, tướng Shoigu khẳng định Mỹ đã cử 10 oanh tạc cơ có khả năng hạt nhân diễn tập oanh kích Nga từ hai phía Đông Tây, dàn máy bay áp sát biên giới Nga đến khoảng 20 km. Ông Shoigu còn lưu ý, Mỹ đã tăng cường tuần tra gần biên giới phía đông của Nga với tổng cộng 22 chuyến bay chiến lược trên biển Okhotsk năm 2020, cao gấp 3 lần năm trước đó. Tướng Shoigu cho rằng điều này gây nguy hiểm cho cả Moscow và Bắc Kinh. Về phía Trung Quốc, Bộ trưởng Quốc phòng Ngụy Phương Hoa nói với ông Shoigu rằng Nga đã chống đỡ hiệu quả sức ép và mối đe dọa quân sự từ Mỹ. Hai vị tướng thảo luận về tuần hành hàng hải chung ở Tây Bắc Thái Bình Dương, tuần hành hàng không trên biển Nhật Bản và biển Hoa Đông, vạch ra đường hướng hợp tác quân sự chặt chẽ hơn trong vòng 5 năm tới. Cuộc điện đàm an ninh Nga-Trung diễn ra khi quân đội hai nước ngày càng thắt chặt mối quan hệ để phá vòng kim cô của phương Tây. Tổng Trung Bình, nhà bình luận quân sự ở Hồng Kông cho rằng Trung Quốc và Nga sẽ tăng cường hợp tác chiến lược, bao gồm trao đổi hệ thống cảnh báo sớm và lá chắn tên lửa, cũng như các dịch vụ quân sự khác của hai nước. Nhật Bản và Việt Nam vào hôm thứ Tư ngày 24 tháng 11 đã thống nhất thắt chặt hợp tác an ninh và hỗ trợ thúc đẩy kinh tế của hai nước sau đại dịch Covid-19. Cụ thể, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã tổ chức buổi gặp mặt với người đồng cấp Việt Nam Phạm Minh Chính ở Tokyo. Hai nhà lãnh đạo cam kết làm việc cùng nhau vì một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở, chia sẻ mối lo ngại chung về những tuyên bố chủ quyền biển phi lý của Trung Quốc. Đất nước chúng tôi sẽ hợp tác với Việt Nam về chuyển đổi số, sáng kiến công nghệ và đa dạng hóa chuỗi cung ứng của các doanh nghiệp Nhật Bản. Chúng ta sẽ thắt chặt hợp tác kinh tế Nhật Bản và Việt Nam thời hậu Covid-19.
Thủ tướng Kishida cũng thông báo Nhật Bản cung cấp thêm cho Việt Nam 1.540.000 liều vaccine ngừa COVID-19. Số vaccine này sẽ về Việt Nam ngay hôm nay trong ngày 25 tháng 11. Cuộc gặp hôm thứ Tư đánh dấu lần đầu tiên ông Kishida tiếp đón một nguyên thủ nước ngoài kể từ khi nhậm chức vào tháng trước. Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm 24 tháng 11 cho biết ông vừa tham gia thử nghiệm vaccine ngừa COVID-19 dạng xịt. Ông cho biết, tôi không thấy điều gì bất thường. Đúng 6 tháng sau khi tiêm 2 liều, kháng thể của tôi giảm xuống và các chuyên gia khuyến nghị tiêm bổ sung. Tôi đã thực hiện cách đây vài ngày. Đầu tiên là chích ngừa. Qua hôm sau, tôi tham gia vào cuộc thử nghiệm loại vaccine dạng xịt. Nó cũng giống như ống xi lanh, nhưng thay vì chất lỏng để tiêm bắp thì là dạng xịt mũi. Họ yêu cầu tôi hít thở sâu và đếm tới 3. Sau đó tôi ngồi chờ 15 phút, vậy là xong. Tôi không có cảm giác gì, chỉ cần chờ 15 phút. Sau 2 tiến trình đó, sáng nay tôi đã chơi thể thao bình thường. Vì vậy, tôi có thể xác nhận mọi thứ các nhà khoa học và chuyên gia của chúng ta đang làm đều diễn ra suôn sẻ như lời họ nói. Còn về kỳ vọng tăng kháng thể, hãy đợi vài ngày nữa để xem kết quả. Vaccine dạng xịt mũi được phát triển bởi Viện Gamaleya ở Moscow và dựa trên vaccine Sputnik V. Ông Denis Lugunov, người đứng đầu bộ phận vi sinh của viện, tiết lộ nghiên cứu ban đầu cho thấy nó có thể làm giảm nguy cơ lây nhiễm. Ông nói thêm, sử dụng phiên bản dạng xịt là cách thuận tiện để cung cấp vaccine khi nó không gây đau đớn và có tác dụng phụ ở mức tối thiểu. Sau khi tiêm chủng, bạn có được miễn dịch cho toàn bộ cơ thể, nhưng sau khi sử dụng thêm dạng xịt mũi, bạn tạo ra một hàng rào miễn dịch bổ sung ở đường hô hấp trên. Theo ông Lugunov cho biết, các nghiên cứu sâu hơn về công thức vaccine dạng xịt sẽ được tiến hành vào năm 2022. Mặt khác, Tổng thống Putin đã được tiêm liều tăng cường bằng vaccine Sputnik Light. Trước đó, Tổng thống tiêm liều Sputnik V đầu tiên vào tháng 3, liều thứ hai vào tháng 4. Giống như Sputnik V, Sputnik Light cũng dựa trên công nghệ vector. Cơ chế của nó là sử dụng virus vô hại đưa protein của SARS-CoV-2 vào tế bào người, giúp kích thích phản ứng của hệ miễn dịch. Afghanistan sẽ bắt đầu cấp hộ chiếu ở 10 tỉnh từ hôm nay, ngày 25 tháng 11, theo văn phòng hộ chiếu ở Kabul thông báo. Văn phòng ở Kabul đã phải ngừng hoạt động cách đây một tuần do thiết bị dùng để phát hành tài liệu sinh trắc học bị hỏng. Trước áp lực xử lý hàng ngàn đơn đăng ký mỗi ngày, văn phòng cho biết sau khi vấn đề kỹ thuật được khắc phục, họ sẽ nối lại hoạt động cấp hộ chiếu ở thủ đô Kabul. Do lo ngại về tương lai Afghanistan dưới sự cai trị của Taliban, trong khi khủng hoảng kinh tế và nhân đạo ngày càng trầm trọng, đe dọa hàng triệu sinh mạng, đông đảo người Afghanistan lại bắt đầu cuộc đại di dân với hàng ngàn người băng qua biên giới mỗi ngày. Các chuyến bay quốc tế thường nhật cũng được nối lại giữa Kabul với Dubai và Islamabad. UAE cho biết đang thảo luận với Taliban để cùng vận hành sân bay ở Kabul. Cảng hàng không này là điểm liên kết chính của Afghanistan với phần còn lại của thế giới. Theo chính phủ Mỹ công bố số liệu hôm thứ Tư, số người nộp đơn xin trợ cấp thất nghiệp trong tuần đã đạt mức thấp nhất kể từ năm 1969. Cụ thể, theo Bộ Lao động Mỹ, số người xin trợ cấp trong tuần trước từ ngày 15 tháng 9 chỉ ở mức 199.000, giảm 71.000 so với tuần trước đó và thấp nhất kể từ khi con người lần đầu tiên bước đi trên mặt trăng. Đó là một dấu hiệu cho thấy sự tăng trưởng bền vững của kinh tế Mỹ sau một năm khủng hoảng y tế không hồi kết và thiếu hụt lao động nghiêm trọng. Sự tăng trưởng việc làm không quá nhanh nhưng đều đặn, trung bình mỗi tháng có thêm 520.000 công việc mới trong năm nay. Tuy nhiên, lực lượng lao động đã giảm 3 triệu so với thời điểm trước Covid-19. Điều này cho thấy nhiều người Mỹ đang chọn cách nhàn rỗi dù trợ cấp thất nghiệp đã hết hạn, trường học tái mở cửa và các công ty nâng tiền công. Dù vậy, Tổng thống Joe Biden vẫn ca ngợi số liệu tích cực vừa công bố. Ông nói, năm ngoái đã có 21 triệu người đề nghị nhận bảo hiểm thất nghiệp trước kỳ nghỉ lễ tạ ơn. Hôm nay chỉ có 2,4 triệu người. Đây thực sự là một bước phục hồi mang tính lịch sử của thị trường việc làm. Đã có 5,6 triệu công việc được tạo ra từ khi tôi nhậm chức và tỷ lệ thất nghiệp là 4,6%, sớm hơn 2 năm so với các chuyên gia dự đoán mức này có thể xảy ra. Tổng thống nói thêm, còn rất nhiều việc phải làm để đưa nền kinh tế của chúng ta trở về bình thường, bao gồm xử lý giá cả tăng cao, làm cạn túi tiền của người Mỹ, bào mòn khoản tăng tiền lương và thu nhập khả dụng. Theo trang Axios bình luận, con số thất nghiệp thấp kỷ lục là do chủ lao động đang tuyệt vọng về khan hiếm nguồn nhân lực, đến nỗi họ không thể nghĩ về sa thải nhân viên. Trong khi vấn đề an ninh thị trường việc làm của Mỹ được giải quyết trong ngắn hạn, viễn cảnh vẫn còn rất bấp bênh về lâu dài.
Quyền Thủ tướng Đức Angela Merkel hôm 24 tháng 11 nhận cây thông Giáng sinh một lần cuối ở tòa nhà chính phủ trước khi kết thúc hành trình 16 năm lãnh đạo đất nước. Ông Olaf Scholz, lãnh đạo Đảng Dân Chủ Xã hội, dự kiến tuyên thệ nhậm chức thủ tướng vào tháng sau. Bà Merkel đã tham dự buổi lễ ngắn gọn với hơn chục quan chức và các chủ rừng thông ở Đức. Bà nói, cây thông này sẽ chứng kiến 2 đời chính phủ Đức, một tạm quyền và một mới thành lập. Điều này không phải cây thông Giáng sinh nào cũng trải qua. Vài giờ trước bài phát biểu của bà Merkel, ông Olaf Scholz đã thông báo thỏa thuận thành lập liên minh chính phủ mới đèn giao thông, hướng tới hiện đại hóa nền kinh tế lớn nhất châu Âu, chính thức khép lại bức màn của thời đại Merkel. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Hãy đăng ký kênh để cập nhật những diễn biến mới nhất trong các bản tin tiếp theo của FBNC. Xin chào và hẹn gặp lại.